Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách quấn mới bộ dây động cơ điện xoay chiều 3 pha 36 rãnh 1400 vòng phút. Tất cả các bước từ A đến Z, từ khâu đồng hạ các mũi dây vào lõi sắt xích to cho đến các khâu băng buộc và hàn rồi đấu nối hoàn chỉnh. Vì vậy rất mong các bạn, nhất là các bạn mới học nghề đấy, các bạn nên xem hết video này. Và ở đây cách làm thì cụ thể chúng ta nhìn trực quan bằng hành động thôi, chứ còn nếu mà nói thì có thể các bạn cũng không thể hiểu hết được. Nếu các bạn nên nhìn người thợ ta làm nhé. Thực tế mà nói, cả cái phần nòng của dây này cho đến khi khâu cuối nó rất là dài, nó vào khoảng gần 2 tiếng đồng hồ các bạn. Nên tôi tua nhanh cho các bạn thấy đấy. Như vậy mong các bạn cố gắng xem từng cái chi tiết người thợ người ta làm. Cắt giấy rồi này, đồng dây vào này, nót này. Toàn bộ bộ dây là 3 pha, mỗi pha có 4 tổ, mỗi tổ có 3 mối dây. Ở đây quy của nó là số mối dây thứ bậc cực ấy, người ta gọi là quy đấy, là bằng 3. Và 3 pha có 12 tổ. Đấy, các bạn xem một tổ người ta có 3 mối dây đấy. Đang vào dây đấy các bạn xem. Ở đây người ta chọn phương án là đồng dây là vào cái sắt ấy, là không chờ. Người ta bố trí hợp lý, sau khép vào nhau thành mạch tròn thôi. Dây quấn là dây quấn đồng tâm các bạn nhé. Và đây là đồng tâm nấp đơn. Các bạn nên xem kỹ người ta đồng dây nào, người ta nót cái điện như nào. Người ta cắt cái điện để bơm lên phía trên mặt rãnh của lõi sắt các bạn, để giữ bộ dây, đồng thời là cách điện các vòng dây phía trên của rãnh nó không bị chạm ra ngoài lõi sắt. Các bạn nhìn rất rõ đấy, một tổ của 3 mối dây đấy. Nói chung học nghề quấn đấy các bạn, chủ yếu là nhìn trực quan là chính. Chứ còn nếu mà nói thì diễn tả người nói thì các bạn không thể tưởng tượng được, mà chính là phải nhìn thấy cơ. Các bạn xem người ta vào như thế nào. Một tổ mà 3 mối dây, dây đồng tâm người ta vào mối dây nhỏ bên trong trước, sau đến mối thứ hai, sau đến mối thứ ba. Một tổ có 3 mối dây thì mối nhất là nhỏ trước, xong cái mối dây tiếp theo đến cuối cùng mối dây to, cùng to nhất nằm bên ngoài. Một dây đồng tâm thì bắt buộc phải vào dây thì kiểu vậy các bạn. Nếu các bạn mà làm quen chỉ cần nhìn vào biết ngay là máy 4 cực, tức là tốc độ 1400. Rồi khi vào hết một pha nó phân thành 4 tổ 4 góc, nên dễ dàng nhận biết ra được nó là 4 cực. Cái động cơ này một người làm rất là vừa, hai tay luồn hai đầu. Các bạn lưu ý là khi người ta vào cái dây, người ta bóp cái dây vào nó theo để cho định hình theo cái rãnh ở trong cái sắt ấy. Người ta gài bên trước, người ta ném giấy lên trên rãnh giữ, là tiếp tục gài cạnh thứ hai.
Đấy, dùng tay người ta nắn các bối dây cho nó thành nếp với nhau. Ngoài việc dùng tay nắn, ta phải dùng búa với cái thanh gỗ để nén pin nó xuống. Lần lượt từng mối một, từng mối dây một, xong đến từng mối một. Hết tổ này đến tiếp theo tổ tiếp theo, cứ thế lần lượt đến hết. Các bạn thấy đánh nào cũng phải bơm cái đợt giấy trên cùng, không bỏ sót cái nào cả. Dây trước khi cho vào, người ta phải bóp mỗi dây cho nó thành nếp rồi người ta mới lồng vào. Gần xong rồi đấy. Nó đang nén các cái bối dây đó rãnh xuống rãnh đấy. Những bối dây hạ trước người ta phải nén xuống thì bối dây sau vào nó mới dễ vào, không bị vướng đầu dây. Người ta vào đến đâu người ta bơm giấy đấy xong lại tiếp vào tiếp theo. Các bạn để ý xem bối dây nào như bối dây nào lần được các động tác y xì như nhau. Chính vì thế nên cái người làm thợ quấn ấy, người ta có cái thao tác nó làm nó quen, thì vào vài lần nó quen tay, cứ làm cái nào như thế nào. Cái khâu lồng hại là quan trọng nhất. Anh vào làm sao không bị xước dây, không bị chéo dây và không bị chập dây trong rãnh. Nên là cái yêu cầu bắt buộc phải như thế. Đấy, họ đã vào hết rồi đấy. Và bây giờ người ta dựng lên, người ta vỗ cho nó tròn, sau đó người bắt đầu mới dùng dây rút ấy, người ta cho vào, người ta rút cố định các đầu dây, ấn cả trong lẫn ngoài. Nó xòe ra nhưng vẫn phải đảm bảo không chạm vào móng sắt. Ở đây người ta đang nót cách pha gọn đấy, cách pha ở cái đầu ngoài đấy. Đây bắt đầu dùng cái dây rút đấy. Rút thì rất là nhanh. Động cơ nhỏ chúng ta có thể rút bằng dây này được, còn động cơ to đây nên băng bằng cách điện, băng vải. Nó dùng dây rút này thì nó nhàn và nó nhanh. Cái này dùng băng rút này để cố định cái đầu dây cho chắc nó không bị biến dạng. Sau là cái rội sơn nó thành một khối liền, và động cơ khi làm việc nó không bị rung, nó tăng độ bền của nối dây lên, tăng độ bền cách điện đấy. Chỉnh sửa chặt này, xong bắt đầu là dùng cái chặt xong rồi nó mới cắt đi, cắt bớt cái đầu ngoài đấy, dùng kéo cắt đi đấy. Thế là xong một đầu đấy.
và người ta đang dùng cái thanh tre, người ta lại gẩy cái đầu rút ra vào phía sau để cho nó khuất vào trong đấy. Tôi bảo đảm là mỹ quan, tôi bảo đảm là nó không bị trôi ra phía ngoài. Đấy, thấy chưa? Rất đẹp nha, nhìn nó. Đầu là đầu phía sau rồi đặt lại để làm phía đầu dây đấy. Còn lưu ý là người ta phải khi ta dựng lên người ta phải nót cái gối đỡ vào bên dưới để cho nó không bị đấy, không bị chạm vào dây. Đây đầu nối dây này, đầu đấu này. Người ta bắt đầu cạo rồi là đấu nối nó. Các bạn xem người ta làm nhé, nắn sửa nó thật tròn trong ngoài, nó cái điện pha. Và nắn sửa rất kỹ, và nó cái điện pha xong rồi thì người ta nó điện pha đấy. Luồn gan, cái đầu dây ra phải luồn gan sâu vào phía trong để nó đảm bảo cách điện tốt với các pha với nhau, không phải chạm lại sắt. Và nhớ gan này là gan thủy tinh các bạn nhé. Người ta đang cạo các đầu dây, cạo hết cái men dây đi để tí nó xoắn vào nhau thì nó tiếp xúc tốt thì mới hàn được. Đấy, vừa xoắn vào. Đây, đấu luôn đấy. Đấu cái này nó cũng đơn giản thôi, đấu nối tiếp A1, mỗi pha có 4 tổ, nối tiếp nhau quá đơn giản. Cạo rất là nhanh. Chúng ta vút đầu dây cho thật thẳng, nó luồn gan là ta và cạo đầu dây. Các bạn xem xoắn rất kỹ. Đấy.
cột dây cột sợi là cào nó nhanh và đấu đối nhanh. Chung cách làm cơ bản các bạn xem người ta làm mà nhớ nhập tâm là chính. Thế nói nhiều thì nó cũng đến thế. Thực sự của nói là cái công việc nó lặp đi lặp lại, thao tác nó các bạn nhìn rất là dễ nhớ. Ở đây là ta đây sắp xếp cái cách làm nó hợp lý là chính. Khi cạo sạch sau rồi thì tiếp theo là người ta sẽ hàn. Hàn người ta dùng có hàn nổ, hàn máy hàn chuyên dùng, cái tự chế được. Thấy bắt đầu hàn đấy, bạn xem nó hàn đấy. Cái máy hàn này là quấn tự chế quấn được, nó không khó lắm. Bắt đầu đến cực ta cặp vào dây đồng, bắt đầu dùng đến cực than, ta để nó chạm trực tiếp vào đầu với tiếp xúc của cái đầu dây ấy. Thì nó tạo hồ quang và nó làm chảy đồng và tạo thành mới hàn của đó. Đấy, cái hàn hồ quang, hàn nổ, nó gọi hàn gọi hàn nổ. Hàn nổ đơn giản thôi. Và quấn nó ra nên có cái máy hàn chuyên dùng này rất là tốt, nó rất là nhanh, không cần phải tẩm thiếc luôn. Như hàn thiếc rồi mất công tẩm thiếc, mà thậm chí thiếc lại chảy vào trong bộ dây này rất dở. Cái này thì nó không tạo phôi, nó không lơi phôi ra ngoài. Hàn tí đã coi như xong vào mối thôi. Đang luồn thêm gan vào những cái đầu mà mới hàn vừa hàn các bạn. Đấy. Còn sót thì là hàn tiếp. Luồn gan vào cái đầu mới hàn đấy. Mình dùng cái hàn nổ, cái đầu cái hàn rất là tròn và nhẵn, nên là an toàn hơn rất nhiều so với hàn thiếc, mà nó không có gai. Mình cần luồn cái gan vào trong thế là kín luôn, luồn cái gan ra ngoài thế là kín luôn. Làm người quấn thì chủ yếu là làm tốt về vấn đề cách điện, rồi tiếp xúc tốt là được. Khi đồng dây vào trong chiếc to thì không được phép để chạm chập, không phải chứt sát đầu dây, nên là ok rồi. Cái nghề này chủ yếu là chúng ta nhìn trực quan là chính, và chúng ta nhập tâm nhớ cách làm như nào, làm nhiều lần chúng ta sẽ quen.
Đấy, bây giờ đã hồn ga hết thì bắt đầu là dùng một cái dây rút người ta cố định, siết chặt cái cố định cái đầu dây lại. Thế là gần xong cả cái máy đấy rồi. Thưa các bạn, tôi đã chia sẻ với các bạn toàn bộ cách huấn mới hoàn chỉnh động cơ điện xoay chiều loa pha 2,2 kW 36 rãnh. Quý vị và các bạn hãy ủng hộ kênh bằng cách đăng ký kênh, like và chia sẻ, cũng như nhận xét cho kênh của tôi ngày tốt hơn. Xin cảm ơn quý vị và các bạn.